Xin chào các bạn. Trong giao dịch, bạn có từng gặp cảnh bạn nhìn biểu đồ thấy nến chưa hề chạm vào stop loss, nhưng tài khoản lại báo order close, stop out và bạn nghi ngờ rằng sàn Xnet quét stop loss của bạn. Trong video này, tôi sẽ giúp bạn zoom cận cảnh cơ chế split, giải thích vì sao lệnh bị cắt dù nến chưa chạm stop loss và cách chơi chuyên nghiệp tránh cái bẫy này. Hãy cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Để tìm hiểu về cách một cái lệnh bị hit stop loss khi giá chưa chạm vào nó, thì trước tiên chúng ta tìm hiểu một chút về những cái khái niệm liên quan nhé. Cụ thể ở đây đó là cái khái niệm split. Split ấy, nó là cái đại lượng thể hiện cái sự chênh lệch giữa giá mua hay là giá ask và giá bán hay là giá bid. Khi bạn thực hiện một cái lệnh buy hay là lệnh mua thì cái lệnh đó nó sẽ được mở tại giá ask và stop loss của cái lệnh này sẽ được tính theo giá bid. Khi bạn thực hiện cái lệnh sell thì lệnh sẽ được thực hiện tại giá bid và stop loss sẽ được tính theo giá ask. Stop loss của một cái lệnh sell đồng nghĩa với việc là chúng ta đã thực hiện một cái lệnh buy với cái khối lượng tương ứng như cái lệnh sell mà chúng ta đã thực hiện trước đó. Và một cái điều quan trọng đó là trên các cái nền tảng giao dịch như là MetaTrader 4, MetaTrader 5, nó mặc định hiển thị theo giá bid, trong khi cái lệnh sell lại bị đóng bởi giá ask. Đây chính là nguồn gốc của hiểu lầm. Câu hỏi đặt ra đó là vì sao nó lại có cái sự giãn split như vậy? Trong các loại tài khoản được cung cấp của sàn Xnet ấy, thì đa phần các cái tài khoản đều có split thả nổi. Và khi split thả nổi như thế thì những cái trường hợp như là có tin tức mạnh, các cái tin tức lớn như là tin Alpha Meson, tin CPI, tin FOMC, vân vân, thì nó ảnh hưởng rất là mạnh đến giá của sản phẩm. Và khi này thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến thanh khoản, dẫn đến việc split nó bị giãn ra. Nói chung những cái yếu tố liên quan đến vấn đề thanh khoản thì nó sẽ dẫn đến cái việc giãn split này. Ngoài việc có tin tức lớn như thế thì cái thời điểm giao giữa các cái phiên giao dịch hoặc là thời điểm rollover nó cũng là những cái thời điểm mà cái split bị giãn. Và có những cái lúc ấy split nó giãn tăng lên gấp 5, có thể là 10 lần. Đấy, một cái con số rất là lớn. Và rõ ràng những cái tình huống như thế này thì cái lệnh của chúng ta nó sẽ bị ảnh hưởng rồi. Đây nó là đặc trưng của thị trường tài chính thôi. Nói về rollover ấy, thì trong Forex nó là một cái quá trình gia hạn thời gian thanh toán của một cái vị thế giao dịch đang mở sang ngày giao dịch tiếp theo. Nó diễn ra khi nhà giao dịch giữ lệnh qua đêm. Và tính theo giờ Việt Nam ấy thì nó có thể là 4 giờ sáng hoặc là 5 giờ sáng tùy từng mùa. Đấy, mùa hè thì nó là 4 giờ sáng, thế còn mùa đông thì nó sẽ là 5 giờ sáng. Tại thời điểm này thì lãi suất chênh lệch giữa hai đồng tiền được tính, tạo ra phí swap hoặc là lãi. Hiểu rõ về split rồi, chúng ta sẽ cùng đi tìm hiểu tại sao một cái lệnh bị quét stop loss dù giá chưa chạm đến nó nhé. Và để trực quan hơn ấy, thì chúng ta sẽ tìm hiểu thông qua một cái ví dụ như thế này. Chẳng hạn trong một cái lệnh sell, bạn đặt stop loss tại mức giá 1.0908. Khi này giá của sản phẩm nó đi ngược xu hướng, nó di chuyển đến cái mức giá 1.0900, tức là chưa chạm vào vị trí stop loss của chúng ta. Tuy nhiên do có split, thành ra là cái giá ask của sản phẩm nó đã là 1.0910. Lúc này thì lệnh của chúng ta nó sẽ bị đóng. Trader nhìn vào biểu đồ tưởng rằng bị quét ảo, nhưng thực chất là do split giãn. Và để nhìn rõ hơn được điều này thì trên các cái nền tảng giao dịch của sàn Xnet bạn có thể bật show ask line lên. Khi đó thì cái vạch thể hiện mức giá nó sẽ là hai cái đường khác nhau và khá là gần nhau như thế này. Khi split giãn thì chúng ta sẽ thấy hai cái đường này nó cách xa nhau ra. Và nhìn vào đây chúng ta cũng sẽ thấy được là lệnh nó bị cắt bởi giá ask chứ không phải là do nến. Để kiểm chứng cho cái thông tin đó thì các bạn có thể tải tích data từ nền tảng giao dịch MetaTrader 4, MetaTrader 5 hoặc là lịch sử giá của sàn Xnet. Bạn so sánh giữa giá bid, giá ask, bạn sẽ thấy chính xác thời điểm bị đóng thì trạng thái giá nó như thế nào. Về cách thức tải lịch sử giá trên sàn Xnet ấy, thì với nền tảng MetaTrader 4, MetaTrader 5 nó có khác nhau đôi chút. Trên MetaTrader 4 để tải lịch sử giá thì các bạn vào cái phần tool này, các bạn chọn đến History Center. Sau đó thì các bạn chọn đến cái sản phẩm mà các bạn muốn tải lịch sử giá của nó về. Đó thì ví dụ ở đây tôi đang tải lịch sử giá của cái sản phẩm AUD USD. Tôi sẽ tìm đến cái khung thời gian mà tôi muốn tải lịch sử giá về. Ví dụ tôi muốn tìm cụ thể về những cái biến động nhỏ thì tôi tìm đến cái khung M1 hoặc là khung M5. Đấy, có thể là chúng ta sẽ tìm đến khung H1 cũng được. Đấy, hoặc là những cái khung thời gian lớn hơn. Các bạn cứ kích đúp vào thì nó sẽ hiện cái màu sáng lên như thế này ạ. Đó thì thông tin về các cây nến nó sẽ hiển thị ở cái phần phía bên phải này. Thời gian là dấu mốc của cây nến ấy, thì nó sẽ hiển thị ở đây. Đó thì nó có cụ thể ngày, giờ như thế nào này. Các cái mức giá của cây nến, mức giá mở cửa, mức giá cao nhất, thấp nhất, mức giá đóng cửa của cây nến
và volume của cái cây nến đó thì nó hiển thị ở đây ạ. Chọn đến cái khung thời gian mà các bạn muốn tải cái dữ liệu về rồi, các bạn bấm vào Export. Bước tiếp theo các bạn chọn nơi lưu cái file dữ liệu này về. Đây nó sẽ là một cái file dữ liệu với cái định dạng là CSV. Bạn hoàn toàn có thể mở nó trên ứng dụng Excel. Và trên đó thì nó cũng sẽ lưu lại đầy đủ những cái thông tin như hiển thị ở trên cái bảng này. Đó, những cái mức giá như thế này để các bạn đánh giá xem là tại thời điểm mà các bạn giao dịch đó thì giá của sản phẩm nó đã biến động như thế nào. Một trader giao dịch bị hit stop loss là chuyện hết sức là bình thường. Tuy nhiên, nếu như mà để giá nó vừa quay lại chạm vào stop loss của chúng ta, sau đó nó đi đúng xu hướng mà chúng ta đã phân tích, chúng ta đã giao dịch thì là cái điều rất là đáng tiếc. Cho nên các bạn cần phải có những cái phương án để tránh những cái tình huống này xảy ra. Và một trader chuyên nghiệp luôn biết mình cần phải làm gì trong những tình huống như thế này. Cách thức để phòng tránh ở đây đó là các bạn có thể tránh xa những cái tin mạnh hoặc là hạn chế giao dịch ở những cái thời điểm ra tin mạnh. Trong trường hợp các bạn có giao dịch tại những cái tình huống này thì các bạn nên đặt stop loss rộng hơn so với bình thường một chút. Và khi đặt stop loss rộng hơn, rõ ràng là chúng ta cũng nên giảm khối lượng giao dịch đi. Bạn cũng có thể sử dụng những cái loại tài khoản có sự biến động split nhỏ như là tài khoản do split. Ngoài ra thì với những cái chiến lược các bạn tính rằng các bạn sẽ để lệnh qua đêm thì cũng hãy để một cái khoảng trống nhất định cho cái split nó hoạt động. Tức là chúng ta sẽ để rộng khoảng stop loss hơn. Nói về điều này thì nếu như các bạn đã từng tìm hiểu về các cái phong cách giao dịch rồi thì các bạn cũng biết được là gì ạ? Khi mà giao dịch swing trading hoặc là position trading, tức là giao dịch để lệnh qua đêm ấy, thì thông thường người ta sẽ khuyên chúng ta đó là với những cái trường phái giao dịch như thế này, chúng ta hãy để những cái khối lượng giao dịch nó nhỏ hơn và rủi ro cho mỗi lệnh nên để là từ 1 cho đến 2%, không để những cái rủi ro lớn như là chúng ta giao dịch scalping. Nói tóm lại thì phần lớn những cái trường hợp chúng ta bị quét stop loss không phải là do sàn gian lận mà là do trader chưa hiểu về giá bid, giá ask. Hiểu về split sẽ giúp cho trader tránh mất tiền oan. Và trên đây là toàn bộ những cái nội dung liên quan đến việc bị quét stop loss trên sàn Xnet mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Quá trình giao dịch cũng như là tìm hiểu, nếu như có gì thắc mắc, các bạn có thể để lại bình luận ở bên dưới video. Team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, các bạn đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.